Hi guys, welcome you back to my English channel. Cô chào các bạn nhỏ nhé, chào mừng các bạn quay trở lại kênh học tiếng Anh cùng cô. Now, I'm going to help you to review your previous lesson with topic color. Bây giờ cô sẽ ôn tập lại, giúp các bạn ôn tập lại chủ đề từ vựng colors nha. Colors, màu sắc ạ. Colors. Now, let's listen and repeat after me. Các bạn nghe nhắc lại cho cô. Red, red. Red. What color is it? It is red. What color is it? It is red. Blue. Blue. What color is it? It is blue. It is blue. What color is it? Yellow. Yellow. What color is it? It is yellow. It is yellow. Green. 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 What color is it? It is green. Black. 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 What color is it? It is black. Black. What color is it? Pink. Pink. Và hôm rồi cô giáo có hướng dẫn thêm các bạn hai màu nữa, đó là màu brown và màu orange, đúng không ạ? Thì các em sẽ nhìn. Đây là orange. Orange về màu sắc thì nó có nghĩa là màu cam, còn về trái cây á, thì từ orange nó có nghĩa là quả cam. Orange. Mạng của cô giáo nó hơi đơ đơ một xíu. Các bạn nghe và nhớ lại cho cô nhé. Orange. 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 Rồi, buổi trước thì cô giáo đã hướng dẫn các bạn bảo điện thoại, đúng không ạ? Bảo điện thoại giữa bạn Tôm và bạn Hoa. Now, let's listen and repeat after me. Các bạn nghe và nhắc lại theo cô ạ. Hi, what is your name? Hello, my name is Hoa. How are you? How are you? Cô giáo đánh nhầm. How are you? I am good. Thanks. And you? I'm great. Thanks. What is this? This is my house. What color is it? It is blue. It is blue. Okay. Các bạn nhớ lắng nghe, luyện tập và luyện viết chính tả